Nếu mà có cái gây bị chèn ép thì trong cái môi trường lao động ấy, công nhân bị chèn ép thì có được phản ánh với cấp trên hay không và được bảo vệ hay không, đúng sự trả thù hay không. Tiếp theo là phòng thiết kế phát triển, cũng giống như phòng kinh doanh thôi, cũng là khối văn phòng nói chung, thì chúng ta cũng hỏi như vậy. Rồi phòng mua hàng cũng thế, ở phòng mua hàng thì chúng ta hỏi thêm cái hồ sơ đánh giá nhà cung cấp và đánh giá hàng mua về liên quan đến an toàn sức khỏe nghề nghiệp, ví dụ như là đồ bảo hộ lao động, trang thiết bị lao động, rồi đào tạo thuê đào tạo bên ngoài về an toàn.